Hello and welcome to another video by Johnny IELTS, and in this video I will correct the writing for my students, IELTS writing for my students, and they probably have watched two videos before they attempted this one. Did you watch my video before you do the writing class? Yeah, Who did? me. Who else? See, there's a dead silence. Có một sự im lặng chết người ở đây. There's a dead silence. Bạn nào đã coi video hướng dẫn của thầy trước khi làm bài này, ngoài bạn Vương Dương ra? Em. Okay, good. You are good. You are good students. Miss One. Who else then? Lâu rồi. Oh, it's a long time, right, Miss Thanh Thảo? Okay, good. Nguyên and Phương, how about you guys? Did you watch my video before you do this one? Remember, you need to do that. Okay? Anyway. And then voila, here we are. This is the title of the essay. Đây là cái tiêu đề của cái đề bài này các bạn. Okay, let's do this one now. In spite of the advances made in agriculture, many people around the world still go hungry. Bất chấp những sự tiến bộ được thực hiện ở trong nông nghiệp, nhiều người vòng quanh thế giới vẫn đói. Still go hungry. They ask you why is this the case? So you have to provide the reason why, despite so many good development or advances in agriculture, many people are still hungry or starving. Nó hỏi tại sao lại có trường hợp như thế này? Tức là tại sao mà bất chấp nhiều tiến bộ về khoa học, về nông nghiệp, nhiều người vẫn đói. Ta hỏi lý do tại sao. Why is this the case? And what can be done about this problem? So they ask for solution. Người ta có thể làm điều gì về cái vấn đề này? Tức là nó hỏi về cái giải pháp á. So basically in this essay, do they ask you about what, about like the advances in agriculture? Should you talk about it a lot? Cái bài này các bạn có nên nói về nhiều về những cái sự tiến bộ về nông nghiệp không? Hay là cái câu trên là đúng hay sai? Should you discuss whether this one is correct or not? Lớp có nên là bàn luận cái câu bên trên là đúng hay sai không? Câu đáp án là không. Tại sao? Các bạn nhìn kỹ đi. Nó hỏi cái gì? Tại sao nó lại thế này? Chứ nó có hỏi là cái điều trên đây nói là đúng hay sai không? Nó hỏi giải pháp và nó hỏi lý do tại sao. Chứ nó có hỏi mình là tranh luận là cái câu mệnh đề trên đây là đúng hay sai không? Không hề nhé. Cho nên bạn nào rơi vào cái chuyện nói là tôi nghĩ điều này không phải, điều này không đúng đâu, gì đó là chết, lạc đề. So basically, if you fall into the trap and you try to discuss whether this one is correct or incorrect, then that's out of topic. Maximum 4.0. Tối đa 4 chấm. Nhớ nha, out of topic. Lạc đề là cái lỗi nghiêm trọng nhất luôn á. It's like, alright, so let's see how you do it. Mr. Young, you first. In a modern world nowadays. Trong thế giới hiện đại ngày nay ha, có cần thiết phải nowadays nữa không? In the modern world là được rồi. In the modern world it's enough. You do not need nowadays. Numerous agriculture advances have been made with the aim of helping people improve their quality of life. Okay. Dẫn chuyện, câu dẫn dắt tốt. This is a leading sentence, like the sentences that leads to something else. Good. However, there are a number of people who still crave food. Tuy nhiên vẫn có một số người mà họ thèm thuồng đồ ăn. What the hell? Crave food is the same as hungry, go hungry. Người ta thèm ăn này, thèm ăn cái kia có nghĩa là họ đang đói không? Is it the same thing? Yeah. No, it's not the same thing. Like for example, Tôi nghĩ là crave và đói khác. If I crave chocolate, I crave trà sữa, I crave milk tea, it doesn't mean that I go hungry. You don't understand.
Sai rồi. Trời ơi, nhiều người trên thế giới vẫn đói. Đói đây là gì? Đói đây là không có gì để ăn á, chứ không phải là người ta vẫn thèm thuồng đồ ăn, giống như kiểu mà là đồ ăn cơ bản có rồi nhưng mà chỉ thiếu món này món kia người ta thèm không? Sai rồi. People around the world still go hungry. It means they are starving. They don't have anything to eat. It doesn't mean that they crave food. Wrong. Okay? So how do you change this one? However, there are many people around the world. It means there's a lot of people. So there are a number of people. A number of people is not really a good paraphrasing of many people. Một số lượng người nó có bằng với lại nhiều người không? Nó có bằng là cái số lượng. No. There are no. A number is singular, so you have to use is. There is a significant number of people. Có một con số đáng kể, tức là làm sao? Nó mới là nhiều người. A significant number of people means many people. Okay. Who still go hungry means that they struggle. They struggle to put food on the table. Who still struggle to put food có thể lack on of the nutrition table. được không thầy? Say again. Lack of nutrition được không? Lack of là cái gì? Dạng từ gì? Is it a verb, noun or adjective? Lack of something. Lack of nutrition, what? Thiếu dinh dưỡng ha. Thiếu dinh dưỡng có bằng với chuyện là bị đói không có gì ăn không? Có hả? Sai, không bằng nhau. It's not the same thing. Thiếu dinh dưỡng tức là sao? Em nhiều khi em vẫn có đồ ăn nhưng mà ăn cái đó nó không có đủ dưỡng chất thôi. Còn cái này là vẫn đói, tức là chẳng có gì để ăn cả. Khác nhau nha. The lack of nutrients, it can be that they still have something to eat, but the food is not nutritious enough. It's different from when they still go hungry. It means they have nothing to eat. Okay? Trời ơi, mới vô đầu tiên là 2 vấn đề về logic rồi. That's 2 logic problems already. Still struggle to put food on a table. Vẫn chịu khổ, vẫn khó khăn để mà đưa thức ăn lên trên cái bàn, tức là làm sao? Vẫn chẳng có gì để ăn. Who still struggle to put food on a table means they still go hungry. Or you can say that they who still have nothing. Who still have nothing to feed themselves. Chẳng có gì để mà feed bản thân họ. Who still have next to nothing to feed themselves. Có bên cạnh cái không có gì, tức là sao? Next to nothing tức là gần như không có luôn á. It means next to nothing means like they barely have anything. They have barely anything to feed themselves. They have next to nothing to feed themselves. Have barely any food to feed themselves. Because people are plural, so you use themselves here. People số nhiều cho nên themselves ở đây. Who have next to nothing to feed themselves, who have barely any food to feed themselves. Some probable explanation for this will be put forward before solution are drawn to tackle the problems. Một số cái sự giải thích có thể. No, it's not probable, it's possible. Probable means like something that has a percentage chance of happening. Probable là có tiềm năng xảy ra, nó có cái phần trăm xảy ra. Còn trong trường hợp này là một số cái sự giải thích mà có thể, some possible explanation. It's not probable. Sai từ rồi. It's some possible explanation for this will be put forward. Một số sự giải đáp có thể cho điều này sẽ được đặt ra trước những giải pháp, trước khi những giải pháp được vẽ ra để mà xử lý vấn đề này.
Okay, I accept that. Chấp nhận. The problem of maintaining hunger, giữ vững sự đói ăn. What? The problem of maintaining hunger could be ascribed to the number of reasons. Giữ vững sự đói ăn. What the hell is that? It's the problem of hunger. Vấn đề đói kém. The problem of hunger could be ascribed, có thể được gán ghép hả? Could be ascribed to a number of reasons. Gán ghép không, trường hợp nào gán ghép không phù hợp. A problem of hunger could be due to, do là cái gì? Could be due to a number of reasons. Em dùng từ mà không hiểu nghĩa. Chính xác. You use words that you don't exactly understand what it means. Ví dụ như là một cái định kiến nào đó thì được gán ghép cho một nhóm nào đó. Like for example, if you say a prejudice is ascribed to a certain group of people. Một cái định kiến được gán ghép một nhóm nào khác. Cái chữ gán ghép trong trường hợp này không phù hợp. Nếu mà em ghi là cái vấn đề về sự đói kém có thể được gán ghép với một số cái nguyên do, nó sai về mặt logic. Nó phải là do vấn đề của sự đói kém có thể là do nhiều lý do thôi. Nó đơn giản vậy thôi. Why you have to make it complicated? It's just simple. Due to a number of reasons. Why do you have to make it complicated? Là vấn đề logic thứ ba. It's a third logic problem that you have. The primary cause of this is the fact. Dùng câu khẳng định hơi chỗ này thì okay, you can use affirmative sentence here. Những sự thật hiển nhiên rằng những cỗ máy sử dụng những cái tiến bộ ha. Is that the machine using advances? No. It's just the advanced machinery. Dùng từ cho nó phức tạp, xong rồi as well as by, từ phức tạp hơn, xong rồi tự nhiên có cái từ mà kém hơn nè, đó, you see, you're using a very different, like complicated ways, and then very simple way. Okay. It creates like an imbalance in your sentence. Nó tạo một cái sự imbalance, cái sự không có đồng đều trong cái cấu trúc câu, trong cái câu. The advanced, let's use an adjective form, dùng dạng tính từ đây đi. The advanced machines are usually, what advanced machines? Cỗ máy hiện đại nào? Những cỗ máy hiện đại được tạo ra do những sự phát triển mới. Okay, let's say that the advanced machine created from recent technological developments. Nếu mà nó nêu rõ ràng như thế này thì nó mới có mạo từ giờ xác định đằng trước nha. Cái nhóm nào, máy nào hiện đại. If you specify what advanced machine, what kind of advanced machines, then you can use the article the in here, the in here, because it's definite article. Hiểu không? Yeah. You learned this one before. Yeah, but I forgot it. That's why you need to restudy the thing that you did before. Come on. Yeah. That the advanced machine created from recent technological developments are usually expensive to operate as well as to purchase. Còn bạn nào đọc cái này là to purchase không? It's purchase. To operate as well as to purchase as well as. So everything on the left and the right as well as need to have the same form. Need to be in the same form. Cái gì mà ở bên trái bên phải cái as well as đó, nó phải ở cùng cái định dạng không? So to operate, to purchase. It follows therefore. It follows therefore Are you sure? It's just therefore. Okay.
Trời ơi. Therefore, the undeveloped and poor countries, which often see a large number of starving citizens. No, it's like you adopt machines in the agricultural system. We don't say apply this machine. Chúng ta sẽ nói là adopt. Trong trường hợp này là đưa vào sử dụng, adopt mới đúng. So not apply. Ứng dụng would be able to adopt these machines in their agricultural systems. Những hệ thống nông nghiệp của họ. Okay. Okay. And then okay, cái này dẫn đến điều này. Okay, dẫn đến điều tiếp theo nè. So what else does it lead to? This means the ravenous people. What is ravenous? Okay, explain. No, you won't be able to explain it because this is ravenous mean extremely hungry. I think it's better to say just starving, because ravenous, it's okay. It means that they are so starving that they are ready to kill someone. Ravenous giống như đó chết, sẵn sàng giết người để có đồ ăn. It's like that. That's cannibal, not ravenous. Yeah, okay, but ravenous people would still continue to be in the same situation. The same situation. Trời, cách nói gì đây? Đã dùng từ phức tạp, xong cùng câu nó lại để một cái cách nói rất là ban điểm thấp hơn. Thì sao? Không đồng đều nha. Imbalance again. Ravenous people is like something. You try to use a high band score words, and then in the same sentence, you use a way lower band score word. Okay. In a similar situation. Ở trong một cái tình huống giống như thế. The best course of action. Good. Cái lịch trình hành động hoặc là một cái quá trình hành động tốt nhất would be to reduce the price of the prices. Thực sự là có nhiều giá khác nhau. There are several different prices. Lấy cái gương cho mẹ luôn. Of these technological apparatuses. Moment. What's the plural form of apparatuses? Okay, apparatuses. Okay. Cỗ máy. This is the same as equipment, but equipment is uncountable, but apparatus is countable. Cỗ máy, thiết bị thực sự cũng cùng nghĩa nhau, nhưng mà equipment không đếm được, apparatus đếm được. So okay, so that the underdeveloped what is the underdeveloped nations or countries? Những đất nước kém dưới phát triển là kém phát triển could access them, hence using them to improve the agriculture industry. To do what? To solve hunger. Because why? You can see here. Many people around the world still go hungry. So to solve it, you have to solve hunger, right? So made it this way. Cái câu đề bài nó ghi là nhiều người thế giới vẫn còn đói, cho nên là cái giải pháp là nó phải chỉ cái sự đói kém, đúng không? Nó phải cái câu của cái văn của em nó chưa có chặt chẽ. Tại vì sao? Nó chưa đụng đến cái vấn đề chính, đó là quánh vô cái hunger, quánh vô cái sự mà đói kém. Your sentence is not like clearly linked together. It's not extremely logical like that. You need to address the problem that we are trying to solve hunger. Okay. Improve the agriculture industry and solve hunger. Cái câu này, cái khúc này quan trọng nè. This is important. Another factor that has intensified. What? Intensify làm mạnh hơn hả? To make stronger? No, it's not to make stronger. Here is to make it worse. Làm cho tệ hơn, đúng không? That has aggravated. You remember this word?
aggravate, Oh, compounded, aggravate. What else does it mean to make worse? Từ nào có nghĩa là làm cho tệ hơn nè, mọi người học rồi nè. We learned already. Class, ba bạn tắt mic hết rồi cháu ơi. Come on, turn on your microphone. Class, all of you. What words mean to make worse? Exacerbate. Sorry? Exacerbated. And there's another word. What is that? Còn từ nữa học rồi. There's another word. What's that? Anyway, has exacerbated, aggravated the problem is the low intellectual standard. Cái chuẩn về what's it called? Chuẩn về tri thức thấp hả? It's a low intellectual standard of people in some nations. In other words, nói cách khác, although they have advanced machines, they would not know how to operate them. Okay. Cái câu này để giải thích cái câu đằng trước đó. So this is an explanation of the sentence before that. Okay, a case in point. Cái trường hợp mà đang xem xét. A case in point is due to the sophisticated installment of the apparatuses. Gãy. Say again. Is it installment? Okay. Hai chia lại một lần. Is it double L or one L? Okay, US usually install double L. Okay. Mainly UK install one L. Okay, interesting. Normally UK is like double L. Double letters. Thường là UK nó sẽ rườm rà hơn, nó sẽ double letter, nhưng bên này nó lại ngược lại nhé. Alright. Gì à? Ở nhờ. No. It sounds like a Korean, they say ở nhờ. Yes. Mm-hmm. Like If I could not make Korean. them work. Okay. People could not make them work. Are you sure they could not make them work? They might not make them work. Or they could not. Okay, they could not. Okay. Họ không thể làm chúng vận hành được. They could not make them work. A clear solution to the problem is for the government to educate its citizens about the ways to use them correctly. Okay. Nhưng mà nó vẫn chưa có thuyết phục. It's not convincing enough. Giáo dục công dân, cư dân về cái cách sử dụng chúng một cách đúng đắn bằng cách nào? Nó không có rõ ràng. How do you educate a citizen about a way to use them correctly? Ví dụ như là kêu chuyên gia cùng với là người phiên dịch đến từng hộ gia đình, hoặc là làm một cái chương trình giáo dục gì đó, xong rồi kêu nông dân đến để mà truyền bá chẳng hạn. Đó, nó phải cụ thể. Nó chung gì chi vậy? It's like, what way to educate citizens? You can invite experts and their translator and interpreter to do educational campaigns, for example. So that's why I say, how exactly? Okay. All right. Now, is this your conclusion? Kết luận không? Okay. You should signify that you are writing a conclusion. Nên đánh tiếng, signify, đánh dấu, đánh tiếng như người ta biết là mình đang viết kết luận nha, cho nó rõ ràng. You need to make it clear. Although many advances have been made in the agricultural field, there's still numerous starving people. Numerous, very good, many, numerous, rất tốt. Nhiều, numerous.
which derive from the high prices, which originates from, nguồn gốc từ derive là originate, có nguồn gốc từ the high prices of these what, những cái đó là những cái gì? Ở đây refer, em refer cái gì? What are you trying to refer to when you say these? Dương? Machinery. Yeah, so here you need to make it clear, because if you write it here, people don't know exactly what you're trying to refer to. Nhớ không? Qua đoạn mới, cái câu đầu tiên nó phải rõ ràng. Remember when you at the having a new paragraph, the first sentence needs to be very clear. Try not to use referring to a noun, you know, refer backward or forward. Đừng có ráng mà nhắc đi nhắc lại, tham khảo nhắc lại cái gì trước đó nha, khi mình viết cái câu đầu tiên của một cái đoạn nha. Nó cần phải rõ ràng. Qua câu thứ hai thì ok, có thể referring lại được. Okay, high price of these equipment. Equipment không có đếm được nha. Remember, equipment is uncountable. So, no S. And the poor knowledge of people in some nations. As a result, quan hệ nhân quả. So, giving a kind of cause and effect relationship. Measures such as lowering the cost along with raising people's awareness of the operation should be implemented to handle situation. Oh, okay, good, great. Nên được củng cố để mà xử lý vấn đề này. Okay, good. Alright, good. Nhưng mà ngay lúc đầu đụng ba cái vấn đề về logic rồi. Like at the start, 3 logic problem. Okay, anyway. It's fine. It's not too bad. But the problem is, it can give a people an impression that you understand it wrong. And that is bad for your grade. Ngay lúc đầu nó có ba cái vấn đề logic rồi thì nó cứ đưa cho người ta một cái impression, một cái ấn tượng xấu. Đó là em hiểu sai đề, người ta sẽ ngay trong đầu người ta nghĩ là ok, bạn này hiểu sai đề, lạc đề rồi. Chết chưa? Okay, Miss Văn. Nowadays a bit too old-fashioned already. Cái chữ nowadays thực sự bây giờ người ta xài riết rồi, người ta mệt mỏi, người ta chán lắm rồi. How do you change that? In this current era, trong thời đại hiện đại ngày nay. In this current era. In this current era, trong thời đại hiện tại ngày nay, agriculture development is... Wait, những sự phát triển về nông nghiệp đang gia tăng. Agriculture development is increasing. It's increasing. Development is increasing. Có một số cái danh từ đó, nó đi kèm với lại động từ nó lại nghĩa sai nha mọi người. Ví dụ nền kinh tế phát triển, mà mình nói nền kinh tế gia tăng, nó kỳ kỳ lắm. Like for example, you don't say some words don't go together well. For example, you don't say the economy increases, you say the economy improves. Mình sẽ nói nền kinh tế cải thiện chứ không phải là gia tăng. So the development, agriculture development is increasing. Sounds weird. Nghe kỳ. Okay. It's sự phát triển về nông nghiệp đang tiến với một cái nhịp độ chóng mặt đi. Okay. Let's say that agriculture development is it's occurring. Wait, it's double R, sorry. 2 chữ R nha. It's occurring at an unprecedented speed. Unprecedented, you remember that one? Chưa từng có tiền lệ. An unprecedented speed. However, famine, nạn đói, very good, because a lot of people still go hungry. That is famine. Rất nhiều người vẫn còn bị đói, tức là đó là nạn đói chứ còn gì nữa.
Famine has still taken place. In some countries. Take place in famine. I think we say famine occurs or famine happens. Nạn đói diễn ra, but we don't say famine take place in. I think we say an event. We say an event take place in some country. Yes, một sự kiện nó take place, nhưng mà cái nạn đói mà nó take place nó kỳ kỳ. Sounds weird. Famine has still happened. Has still happened in some countries. Be careful with the word, okay? Like you use sometimes, it doesn't go well together. Một số từ không đi kèm với nhau được đâu nha. Although problem can be what problem? The problem. Although the problem, because here we also we mentioned the problem already in the previous sentence. Mình đã nêu cái vấn đề ra ở cái câu trước đó rồi. Thì chỗ này nó mạo từ xác định the, phải dùng ở đây. The problem, cái vấn đề này. So we mentioned this already in the first sentence. So here you can use a definite article the for problem. Although the problem can be attributed to a whole host of reasons, okay? Some feasible solutions can be considered to address this. Mặc dù vấn đề có thể được attributed, được giống như là được tạo thành bởi những cái lý do, nguyên cả một cái bộ những lý do, the whole host of reasons. Phải một số giải pháp hợp lý, some feasible solutions có thể được cân nhắc để mà xử lý điều này. To address this. Okay. First of all, overpopulation in many regions. Sự quá đông dân. What can make citizens ever hungry? Quá đông dân ở nhiều vùng có thể làm cho những công dân có lúc nào cũng luôn đói. Vậy chắc là người thành phố Hồ Chí Minh chắc đói lắm. Well, is that what you're trying to say, Miss Vân? Vậy đi câu sau em mới giải thích cái này. Yeah, I know, but when I read this one, it sounds funny. Không, thực sự câu này đọc hơi bị vui. Nè, đầu tiên rằng sự quá đông dân số ở nhiều vùng có thể làm cho những công dân cứ luôn đói. Vậy không lẽ người Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh chắc đói lắm, chắc đói lắm. Yeah. Chắc cần được cứu trợ. Ý em á là làm cho tình trạng đó nó nặng hơn. Your idea is like it makes the situation worse. I see. But you may need to make it clear, you know, cần phải làm nó rõ ràng, you know. Không mà chấm bài học sinh nhiều lúc mắc cười lắm, you know. Correcting students' writing is really fun sometimes. Sometimes. Only sometimes. Chỉ đôi khi thôi. Since there are millions of children given birth each year, từ khi có hàng triệu trẻ em được sinh ra mỗi năm, demands in all aspects of life increase. Nếu mình nói về một cái xu hướng mà nó cứ diễn ra liên tục vậy thì mình nên dùng từ hiện tại tiếp diễn. If you want to say like an ongoing trend, you should use a present progressive tense or present continuous tense. All aspects of life are increasing. Well, from accommodation, healthcare services and từ cái này đến cái kia. From and to, from accommodation, healthcare services to food resources, I think.
Particularly, okay. If the birth rate is not well controlled. Okay. Would be insufficient food for the citizen. Lặp lại chữ food trong cùng câu. No. Food here basically is part of a compound noun. Nó một phần của cái gọi là danh từ ghép. So I think food here is fine. Okay. But as long as you don't repeat too much, okay. Miễn sao đừng có lặp lại nhiều quá là ok. Okay. The second reason is for the food depletion. Sự cạn kiệt về thức ăn lương thực. Trời ơi, mùa Covid vừa rồi cũng không cạn kiệt nói gì. When Covid happens, I don't think anybody starved. I think. Let alone be insufficient food, I think. Okay. The climate change in which the temperature can be. Những hạng mục nhiệt độ, đúng không? It's like there are different type of temperature, I think. But you can talk about the temperature in general. Có thể nói về nhiệt độ nói chung cũng được. Can be extremely hot just after heavy rain. Đúng rồi, hôm nay nè, mưa nhiều vô mà vẫn nóng. Today it rains a lot, but still very hot. Due to unprecedented weather patterns. Wait, did I use unprecedented? Oh, I used it already. Here. Mình đã xài từ này rồi, đúng không? Okay. Never mind. It's far away from here, so you can repeat it. Nó hơi bị xa cái chỗ này, mở bài này nó không sao đâu. Lặp lại không sao đâu. You can repeat it. Due to unprecedented weather patterns, either food or drought. Wait, either flood or drought, right? Flood. Lụt lội mới đúng chứ. Either flooding or drought. Lộn rồi. I think it's flooding. Cái chuyện mà bị lụt lội. I think it's flooding, weather pattern, flooding or droughts. Cái lower the crop yields có thể làm giảm cái crop yields. I forgot my Vietnamese now sometimes. Mình quên tiếng Việt. Crop yield. Sản lượng nông nghiệp. Sản lượng cây trồng, giảm sản lượng cây trồng. Mình muốn nói sản lượng cây trồng nói chung hay là sao ta? I think nói chung đi, just say it, talk about in general. Okay. Mình nên có một cái câu nó dẫn đến điều gì? Nó dẫn đến là có rất nhiều người nó dẫn đến giá lương thực tăng và rất nhiều người khó có thể tiếp cận được với đồ ăn chẳng hạn. Thì nó đúng cái chuyện cái đề này hơn, I think. I think maybe just one more sentence to make it sounds more convincing to the problem we're talking about. Maybe you should talk about lower crop yields, and then resulting in spike food prices, dẫn đến cái sự mà spike đi lên như chóng mặt luôn á, giá lương thực đi lên như chóng mặt luôn á. Resulting in spike food prices and hungry citizens and hungry people. Dẫn đến những giá lương thực gia tăng và những người đói kém and hungry people. I think this sentence makes it sounds more convincing about the problem we are talking about. Cái câu này nó nghe làm cho mọi thứ nó nghe có vẻ thuyết phục hơn về cái điều mình đang nói đến. Đó là về cái nạn đói. Alright, when it comes to solution, khi nhắc đến những giải pháp,
Feasible approaches to remedy overpopulation. Okay, good. Để mà chữa trị cái chuyện overpopulation thì có thể có những chương trình giáo dục. Ví dụ như là chương trình giáo dục nè, trẻ giáo dục tuổi vị thành niên, giáo dục người lớn các thứ. Like for example, always use condoms when they have sex. For example, ví dụ như là educational campaign, ví dụ như là nói là luôn sử dụng bao cao su khi mà quan hệ chẳng hạn. Something like that. For example, the Vietnamese government had raised the public's awareness. I think people say, okay, public awareness without that apostrophe s. Cái chỗ này không có cần cái dấu phẩy s, apostrophe s đâu. Okay, I think about family planning. Kế hoạch hóa gia đình. Oh yeah, family planning. That each family cái chữ family planning này, cái family này nó đóng vai trò như là cái một phần của cụm danh từ nha, cho nên chỗ này không bị tính như lập từ chỉ với chữ family đây. So the word family here is part of the compound noun, and this one is like family is a noun, so it's fine. It's not considered as a repetition in the same sentence. Each family should have 1 to 2 children. Ủa, nghe nói bây giờ Việt Nam mình đi cho có 3 đứa không ta? Hồi xưa là 1 đến 2 người, mà giờ 3 người phải. I think it used to be like 1 or 2 children, but now I think people can have 3, I think. Helping the 20s populations decline. What do you mean the 20s? Dân số Việt Nam thế kỷ 20. Ah, you mean the 20th century, right? The Vietnamese population decline in the 20th century, giúp cái sự giảm thiểu dân số Việt Nam trong thế kỷ 20. Moreover, the women also inform about birth control. Okay, here the woman is correct. Dùng chữ the woman đây là chính xác nha. Because you want to specify which woman, because it's the woman in Vietnam, specific group of women. Mình muốn nói rõ ra là cái nhóm woman nào, đó chính là nhóm women ở Việt Nam á. Phụ nữ Việt Nam á, phải có cái mẫu từ xác định the ở đây không? Phải có mẫu từ xác định the ở đây. The women are also informed about birth control methods, including condoms and contraceptive pills. Ủa, còn đặt vòng nữa, tính sao nè. Dùng bao nè, thuốc ngừa thai, còn đặt vòng nữa. But anyway, it's fine. So that they can avoid being unplanned pregnant. Okay. I think it's called avoid being pregnant out of the plan, I think. Wait, unplanned pregnant. Pregnant is already an adjective. Này tính từ sẵn rồi nè. I think we can give information about an adjective by using an adverb. Let's say nó là một tính từ thì là có thể bổ nghĩa bằng một cách dùng một adverb. But there's nothing called unplannedly, I think. It's just unplanned. Okay, but if you use an adjective, you should use the word pregnancy as a noun. Nếu dùng cái tính từ này phải dùng cái danh từ pregnancy đâu, thì nó tốt hơn không? An unplanned pregnancy. Có thể tránh một cái sự mang thai không mong muốn, không trong kế hoạch.
Besides, okay, one possible way to resolve climate change is to plant more trees. Okay, so this one it gives extra information about carbon dioxide. Cái khúc này cho thêm thông tin về cái carbon dioxide. Nên có chữ which ở đây đi. Nó giống như mệnh đề quan hệ không xác định. So you specify that this is an indefinite relative clause that gives information about the word carbon dioxide. Trước có Oh chữ wait, which. wait. You are trying to refer to carbon dioxide directly before it, so no comma. So and this one becomes a definite relative clause. Bấm lộn. Mình sẽ dùng một cái mệnh đề quan hệ xác định definite relative clause để mà nó bổ nghĩa cho cái danh từ ngay trước đó chính là CO2 carbon dioxide này. Bỏ dấu phẩy đi. Okay, good. The more trees are planted, the more clear the atmosphere is, and the easier climate change can be handled. Because you have the more clear is an adjective here, so the easier should have an adjective somehow, you know. Cái chỗ này nó có tính từ clear này, chỗ này nên có một tính từ khác cho nó tương xứng. So it's like, you know, the more trees are planted, the more clear the atmosphere is, and the easier climate change can be handled. It's like, you know, it looks balanced if you use two adjectives here. Nhìn nó balance, nó hài hòa, nó cân bằng nếu dùng hai tính từ như vậy. Okay, in conclusion, with the improvement in wait, có một vấn đề logic ở đây. There's a logic problem here. Kết luận, với sự cải thiện trong hệ thống nông nghiệp, con người trên toàn thế giới thì vẫn đói. Tức là ai cũng đói à? It means everyone is hungry. Are you sure? Đó, vấn đề logic. This is a logic problem, you see. So, how to solve this? Very simple. Many people worldwide are still hungry. When you say people worldwide are still hungry, it means everyone are still hungry. Nếu mình nói là con người trên toàn thế giới thì vẫn đói, tức là sao? Tất cả mọi người đều đói. Mà trong bài này là nhiều người đói, tức là vẫn sẽ có nhiều người không đói. So in this case, in this essay, they say many people are still go hungry. It means there are still people who are not hungry. You understand the logic here, class? Yes. Đó, các bạn phải cẩn thận cái vụ logic là như vậy á. You have to be careful with logic here. Wrong logic decreases your coherence and cohesion point, CC. Cái logic nó sai, nó ảnh hưởng đến cái sự hiểu người ta và nó ảnh hưởng đến điểm CC, điểm mà trôi chảy mạch lạc logic của các bạn. Okay. Due to popular overpopulation and climate change, in addition to the approaches to the situation, the government should take the lead in running. Okay. I think tree planting. Tính từ ghép compound adjective to give information about the noun here, để cho thông tin về cái danh từ ở đây. So you should have used a hyphen. Nên lẽ ra nên sử dụng dấu gạch ngang này. Okay, Miss Thanh Thảo, your turn now. It is true that. What? Tại sao em dùng quá khứ đây? Why use past tense here? Thì đã làm thầy. Ủa, đã now ở đây là ngày nay, là thời hiện tại, phải sao lại đã là? Nowadays like present already, so why do you use was? Không ngược hả thầy? Trời đất ơi, now đây là bây giờ, là hiện tại, thì phải dùng là hiện tại chứ. Nếu mà bây giờ em muốn sửa, em bỏ nào ở đây đi thì cái này quá khứ được. If you want to eliminate this one, okay, then you can use past tense here.
When technology was more developed in agriculture, it helped many people. What? Nó giúp nhiều người cảm thấy dễ dàng hơn để chọn bất kỳ thức ăn họ muốn hả? Cảm thấy dễ dàng hơn để chọn bất kỳ thức ăn họ muốn, tức là làm sao? Họ vẫn có đồ để ăn chứ không phải là họ đói. Đó, vấn đề logic, you see this is the first logic problems that you have because you misunderstood the question, bởi vì em hiểu sai cái đề bài. It helped many people. Help someone to do something or help someone do something. Okay. It helped many people to put or put. Đều được. It helped many people put food on the table. Đặt thức ăn lên trên bàn, tức là sao? Có gì để ăn, có gì để nhai. And improve. Mặc dù bây giờ nó đã cải thiện hơn trong quá khứ. Even though it has improved, it here referred to agriculture development, agriculture, okay. Biết tại sao thầy thử sửa lại thành hiện tại hoàn thành đây không? You know why I fix here? I use present perfect here. Why? How? You know why? Because you want to talk about what happened in the past and it's still affecting the present. Tại vì em muốn nói về quá khứ và nó vẫn đang ảnh hưởng đến cái hiện tại luôn. Phải dùng hiện tại hoàn thành. You have to use present perfect. Even though it has improved more than in the past. But humans in many what is this? In many countries still maintain. Vẫn giữ vững những vấn đề, vẫn bảo tồn, vẫn giữ vững những vấn đề về thiếu hụt lương thực. Still maintain issues. Okay, let's just have a food shortage and the lack of food leads to, và sự thiếu hụt đồ ăn lương thực dẫn đến sự đói chết luôn, starvation to death. Supplying what? Cung cấp cái gì mới được chứ. Mặc dù đây là vấn đề nghiêm trọng, nó có thể được giải quyết bằng chuyện cung cấp. Cung cấp cái gì mới được. Supplying what? Thảo, what do you want to try to supply? It's not clear here. Không rõ ràng nè. Em muốn supply cái gì? I'm listening. Giống như là giải quyết những cái vấn đề cung cấp và làm lâu không? Speak louder, I can't hear you. Em làm lâu quá rồi, em không nhớ rõ cái ý em làm cái này. That's why I told you to read your essay before the class. Excuse me. Excuse me. Đó là lý do tại sao mà tôi kêu phải coi lại bài trước khi lớp học là như vậy đó. Trời đất ơi. It can be solved by supplying what? Chắc là food cái này. Supplying food. There you go. It makes sense now. Đó chưa? Hợp lý chưa? And learning how to cultivate effectively in their nations. Những đất nước của họ gieo trồng một cách hợp lý. The main cause of hunger is that between the uneven development of what?
There's a big difference in the food supply chain. Có một sự khác biệt lớn trong cái chuỗi cung ứng lương thực. Cái gì thế này? Tôi đọc tôi hiểu chết liền á. I don't understand what you're trying to say here. I think it's better to say people who do not have access to knowledge. Use access as a noun. Dùng cái access như một danh từ đi. Con người ta mà không có sự tiếp cận đến với kiến thức thì nó ổn hơn. And in writing you use more nouns anyway. Trong văn viết mình sử dụng nhiều danh từ hơn. Dù gì cũng sử dụng nhiều danh từ hơn. Have access to knowledge about planting trees and taking care of cattle. Are most optimal. Là tối ưu nhất. What? Là tối ưu nhất. What do you mean? Or depending on geographical location, hay tùy thuộc vào vị trí địa lý. Climate and soil on different continents. Khí hậu và đất trồng ở nhiều lục địa khác nhau. For instance, a recent survey conducted in some countries in Africa illustrated that the food not being enough. What? Not being enough to meet the needs of the people. Okay, nó dừng ở đây. Okay. Okay, this is the main verb. Đây là động từ chính nè. The food not being enough to meet the need of the people is the reason for the frequent occurrence of starvation. Là lý do của cái sự xuất hiện thường xuyên của đói kém. Good. Tốt. Okay. However, wait, tại sao cái bài này có vẻ không đủ chữ? It feels like this is not enough. It's 256. Haphazard. It's like a haphazardly. It's barely enough. Gần như là không đủ nhưng mà vẫn đủ. 256. Okay. I'll take it. There are solutions to this problem. One of the ways to deal with hunger is land cultivation reform. Sự cái gì ta? Cải tổ reform, cải tổ về gieo trồng đất. Using the new methods can be simple, convenient, and more productive than in some ways in the past. In addition, inhabitants of that nation are not worried about what they will eat today. What? Thêm vào đó, giải pháp thứ hai là thêm vào đó những người cư trú ở cái đất nước đó là đất nước nào vậy? What nations? Thay bằng từ any nation. Của những đất nước đó đi. Of such nations, okay. I'm not worried about what we eat today. What? Những dân cư của những đất nước đó thì không có bị lo lắng về những cái mà họ sẽ ăn ngày hôm nay. Ủa, lý do thứ hai là vậy em. Người ta chỉ ok bây giờ tôi không lo lắng nữa. Ok, giải pháp. Không, ý em nói là ví dụ mà giải quyết được những giải pháp đó thì cư dân ở những đất nước sẽ không có phải lo lắng. Em sử dụng sai cái liên từ rồi hèn chi hiểu lầm thấy không? You're using the wrong conjunctions. That's why. So this was as a result. You're trying to say a cause and effect relationship. Đưa ra một cái quan hệ cause and effect, nhân quả. Phải dùng đúng cái chữ cái từ nha. As a result. Okay, but this is only one way. And here you say there are solutions, plural. You need at least one more solution.
em nêu là có một cái solution, mà trong khi đó em ghi là có những giải pháp, thì phải ít nhất là phải thêm một cái solution nữa nha. Hey, hey Aisha. It's my cat, Aisha. No. My cats are always here. Hey, come here. Rocket, come here. Yeah, come here. Boy. Anyway. Now, to sum up, it's clear that people often feel hungry, which is harmful to people's health. Để tóm lại, rõ ràng rằng con người ta thường cảm thấy đói mà là có hại đối với sức khỏe của họ. Interesting. Nevertheless, điều gì đi nữa? Tuy nhiên, the issue can be resolved by learning new ways of thinking of plants and cattle. Ok, đọc câu này lại dịch tiếng Việt mà sẽ thấy có vấn đề ngay. Just translate it back to Vietnamese, you see the problem. Để tóm tắt lại, rõ ràng rằng con người ta thường cảm thấy đói mà là gây hại, có hại đối với sức khỏe của con người. Chấm. Dù gì, dù sao, vấn đề có thể được giải quyết bằng chuyện học những cách mới của chuyện chăm sóc cây cối và gia súc. Nó có một cái vấn đề gì đó về logic, right? You feel like something is wrong, right? But you don't know exactly what's wrong, right? Mình cảm thấy cái sai sai nhưng mà mình không biết rõ là cái sai đó là cái sai gì, right? Need one more solution here. Nói chung đó là cái vấn đề về logic của Thảo nó tốn rất là lâu để mà có thể cải thiện được. Your sense of what is logical or not, it's not really sharp enough, but you need to continue. Try to redo these things, okay? Try to rewrite. Ráng cố gắng viết lại mấy bài thầy sửa nha Thảo, để em mới cải thiện được cái vấn đề logic này. Alright, now. Okay, Mr. Hoàng Nguyễn. In the 21st century, see? Trong thế kỷ 21 tức là gì? Thời hiện đại. The 21st century is now, so nowadays. Why do you have to capitalize it? Tại sao phải viết hoa capitalize it? Has developed rapidly. It affects many sides of human living. Ảnh hưởng đến nhiều cạnh, khía cạnh đi. Okay, let's use the word aspects. It sounds better. And also increases the standard of life. Gia tăng cái tiêu chuẩn sống. Okay, including agriculture, bao gồm cái nông nghiệp luôn. However, besides fact, bên cạnh những sự thật hiển nhiên, starvation still happens in many countries around the world. Okay, top. There are many reasons that leads to... Lặp lại nè, you are repeating. So use this to refer to the word starvation. Dùng chữ this để nhắc lại cái chữ starvation nè. Có nhiều lý do dẫn đến điều này, such as overpopulation, war, economy and many other. Lặp lại reason chi vậy? Nè, nếu mà em nêu ra những cái điều như thế này, đừng bao giờ 3 chấm, cũng đừng bao giờ etc vân vân và vân vân nha. Trong IELTS nó bắt buộc là mình phải nêu rõ ràng ra những điều đó là điều gì, chứ không được là vân vân và vân vân. Cho nên vậy nè. In IELTS you may have to make everything clear. You should not use etc or etc or the 3 dots that people often use. So you have to write everything out clearly. State everything out. State everything clearly, like this. Overpopulation, war, and the economy, and the bad economy, và nền kinh tế yếu kém. This essay will elaborate on the reason, the result, and the solution of this issue.
Câu trước em đã ghi là có nhiều lý do mà dẫn đến điều này, ví dụ ba cái này. Xong rồi câu sau em ghi là bài luận này sẽ đụng vào, sẽ trình bày về những lý do. Lặp lại không? Lặp ý không? Repetition is a repetition of the word reason, repetition of ideas. This sentence actually not necessary. Câu này không cần thiết. But then, once again, how many words is this essay? 331. Good enough. 331 là được rồi. Vibration force is applicable. Oh, this is CC, my second cat. Okay. Rocket con. Ngoan nè, nó chưa cho chịu cho ôm lên nữa. Population forces agriculture to work for maximizing productivity. Đầu tiên, sự quá đông dân số bắt buộc nông nghiệp là phải vận hành để mà tối đa hóa sức sản xuất, cho nên là cái sản lượng vì thế nó thấp hơn. Nghe không phù hợp. Tại vì nếu mà tối đa hóa sức sản xuất thì đương nhiên nó phải sản xuất rất nhiều thứ, đúng không? Like if you want to maximize productivity, you have to make a lot of things. So how can the yield be lower? Okay, the quality can be standard. Okay, I agree. But how can the yield be lower? Nó vô lý, đúng không? You see, it's nonsense. Okay, when you make a lot of products, the quality can be standard. Okay, I understand, but not the yield, which hence lower. Nguyen, what do you think? I think your microphone has a problem again. Anyway. It's not logical. Besides that, if agriculture work too much, nếu nông nghiệp làm việc quá nhiều, you're treating agriculture like a peasant. No. Nè, vấn đề logic này, you still not a logic problem here. Bên cạnh đó, nếu con người ta lạm dụng cái nông nghiệp với cái phạm vi rộng lớn. Besides that, if people abuse mass agriculture, mass agriculture here means like the agriculture that are forced to maximize productivity. Cái chữ mà nông nghiệp với cái số lượng lớn, tỷ trọng lớn này, nó nhắc lại cái phần đằng trước, đó là cái chuyện nông nghiệp bị bắt buộc là vận hành để mà tối đa hóa sức sản xuất. Nếu con người ta lạm dụng cái chuyện nông nghiệp mức độ lớn quá nhiều, the environment will be destroyed and it causes heavy consequences such as pollution of water, air and soil. Okay, there are many examples. Có nhiều cái ví dụ như ở trong Việt Nam, thì ở Việt Nam, many examples such as in Vietnam, where farmers use many chemicals to
to force the progress of plants faster. Tiến trình của cây gì? What do you mean the progress of plants? Sự phát triển của cây đúng không? It's the development of plants. Or it's easier to say the growth of plant. Dễ dàng hơn cứ nói là sự tăng trưởng của cây đi. Cats, it's okay, cats. Come here. Okay, this is my third cat, my black cat. Oh, come here. Come here. Oh, he doesn't want to let me do that. My cats. There you go. You choose wrong word. That's why you have logic problems. Em chọn từ sai nên em dính vấn đề logic một đống luôn á. Okay, as a result. Như một hệ quả một là A. As a result, after harvest, the soil can be polluted by chemical things. Sau khi thu hoạch, cái đất trồng có thể bị ô nhiễm bởi những thứ hóa chất. Những thứ là hóa chất. By chemical things. Chỗ này nó mơ hồ nè. This is vague. This is very vague, mơ hồ. By chemicals such as by contaminants, quên hết rồi, những chất gây nhiễm tạp. Contaminants such as chemical fertilizers and pesticides. What? Tại sao nó bị rớt rồi? Okay, you are stating the reasons, but we need to listen to the solution as well. Chỗ này là nói về cái lý do nè, nhưng mà nên nói về giải pháp nữa chứ. Okay, so maybe this one is solution. For the reasons were affect many sides of agriculture. Nowadays, cái cách của Nguyên á, là Nguyên nêu ra lý do trước, rồi sau đó mới diễn giải tại sao. So your way, Mr. Nguyen, is you state the three reasons first, and then you try to explain the three reasons and the result. Okay, fine. Good enough. Nowadays, globalization strongly affects many sides of the economy. Okay. Just a responsibility for production, such as Ukraine. And the responsibility for... But now there's a war between Ukraine and Russia. Nó dẫn đến cái gì? Nó từ câu này nó dẫn đến câu kia. Okay, so try to show a cause and effect sentence. Therefore, try to show a cause and effect relationship. Nên tìm cách đưa ra cái quan hệ nhân quả bằng cách là dùng những từ nối. Exported fertilizers strongly decreases, leading to a shortage of... không cần lặp lại, cái câu này nó nói về fertilizer mà. In this sentence you're talking about fertilizer. You do not need to repeat it. Leading to a shortage, and people understand that this is a shortage of fertilizer. Một cái câu mà đang nói về phân bón mà cái lượng mà phân bón xuất khẩu nó giảm mạnh, dẫn đến một sự thiếu hụt, là người ta biết sự thiếu hụt cái gì rồi. Đó là sự thiếu hụt về phân bón. Leading to a shortage. The plants cannot be fertilized and it can cause heavy damage to agriculture around the world. Vì thế những cây trồng không thể được bón phân. Hence plants cannot be fertilized and it can cause heavy damage to agriculture around the world.
Cây trồng nói chung thôi nha. It's just plants in general. So no the. Không có the. Alright, so these are two reasons, isn't it? War and overpopulation. Ủa khoan, còn cái gì bad economy đâu? Where's the bad economy stuff? Trời ơi, bé này cào thảm hoài nha con. Hư hết đồ tôi. Excuse me. I don't want my cat to damage my things. Now, to avoid and pretend or prevent. Pretend là giả bộ, prevent mới là phòng ngừa nha. Trời ơi. To avoid and prevent. Avoid là lãng tránh, còn prevent là chủ động phòng ngừa. To avoid is a very passive thing. You avoid something. But prevent means you actively try to do something about it. To avoid and prevent these bad things, every government has to make something. Has to do something to protect the environment, such as making laws and làm luật hả? Không thực sự phải là introducing laws mới đúng. Đưa ra, ban hành những điều luật. And using less chemical fertilizers and pesticides. Have to make something. Cái chỗ này là nó mơ hồ nè. Mỗi chính quyền nên làm một cái gì đó, nó mơ hồ lắm. It sounds very vague. Every government has to make something. What's something so vague? To protect the environment. Okay. Bằng việc đưa những điều luật. And using less chemical fertilizer and pesticides. Besides that, the government needs to control. Okay, but pregnancy, for example, the healthcare system supply male things. Lại mơ hồ nè, cung cấp những thứ cho đàn ông. It's vague again. Hệ thống chăm sóc sức khỏe cung cấp những thứ dành cho nam á. To supply male things to avoid pregnancy. Em sợ nó dài quá nên lượt bớt. Okay. You are worried that it's too long, so that's why you try to omit something. Alright, so supply. Contraception. Contraception là sự ngừa thai. Contraception means you try to avoid pregnancy. Or you can try to say contraceptive methods, những phương pháp ngừa thai. Contraceptive methods to avoid pregnancy such as condoms and pill usage. Other ways, những cách khác là other ways of stopping war around the world and making the economy work again. Nè, cái chỗ này, cái economy đâu? Cái đoạn economy đâu? Where's the part about economy? Because you are talking about economy too, isn't it? Phải không? You like the part about bad economy. And here. Okay, there are two ways you mentioned. Okay, excuse me. Có hai cách mà em nêu ra đây. And here you should try to expand this idea more. Cái chỗ này nó cảm thấy như nó thiếu một cái sự mà mở rộng ra. Try to expand this idea more.
Now, in conclusion, starvation can be led by, có thể được dẫn dắt, sự đói kém có thể được dẫn dắt bởi cái này. Starvation can be led by overpopulation, war and many other reasons. Ê khoan nha, mơ hồ nữa rồi, lại nhiều lý do khác mơ hồ nè. This is vague again, many other reasons. You have to say and bad economy. And a bad economy. Và một nền kinh tế rất tệ. However, there are many ways to solve it, such as educating citizen malpractice and how to avoid it and stop making war. Lại mơ hồ rồi. Mơ hồ again. It's vague again. Why is it vague? Because you haven't tried to expand ideas. And when I read this one, it gives an impression that you are not really serious. It's not really correct or precise. Nó đọc cái câu dòng này có cảm giác, nó tạo cảm giác là nó mơ hồ và nó không có hoàn toàn chính xác, nó không có thuyết phục. It's not convincing enough. Anyway. Alright, Miss Phương. Although agriculture has taken some modern innovation, mặc dù nông nghiệp đã có được một số sự mà làm mới hiện đại, some modern innovation. Một số nông dân vẫn rất là gặp khó khăn để mà nuôi sống gia đình của họ. Thì nó có bằng nghĩa với chuyện nhiều người thế giới vẫn đang đói không, Phương? Miss Phương, are you there? Hello. Trời ơi, tại sao cứ tắt mic vậy hả các bạn? Why do you turn off your microphone? Miss Phương, try to answer this logic problem. Đây là một vấn đề về logic. Nếu một nhiều người nông dân vẫn đang gặp khó khăn để mà cho gia đình họ ăn uống, có đồ để ăn, nó có bằng với chuyện nhiều người trên thế giới vẫn đang đói không? Miss Phương? It's not the same thing. Because many people around the world, they are not farmers. Nhiều người thế giới đâu phải là farmers không đâu, có nhiều ngành nghề khác chứ. So this is not the same thing. Again, logic problem. That's the first one. Đó là cái đầu tiên á, vấn đề logic đầu tiên á. While there are various reasons behind this phenomenon, trong khi có nhiều lý do đằng sau cái hiện tượng này, some feasible solution can be introduced to tackle the issue of poverty. Nhiều người thế giới vẫn bị đói, tức là nạn đói. Very good, poverty. Wait, no, poverty means you don't have enough money. But this is the issue of hunger. Be careful. Nạn đói với lại cái nghèo nó khác nhau nha. Hunger and poverty are different. Hunger means you do not have anything to eat. But poverty means you don't have money. These are two different things. Nạn đói và nạn nghèo khác nhau nha. Một cái là không đủ tiền, một cái là không có đồ ăn. So have to be careful. Dùng từ chính xác nha mọi người, trời ơi. You have to use the right word. To begin with, starvation originates from many causes. What? Destitute. Let me check this one. Destitute mean poverty stricken. Bị đánh bởi nghèo đói. Destitute. Destitute. Okay. New words every day. Yeah. Đưa vào sử dụng.
adopt new system. Bởi vì những giá thành cao của họ chúng. Another reason is that the augmentation, cái sự mà cải thiện ha. Augmentation means enhancement of the world population. No, sự cải thiện của dân số thế giới ha. Nghe không có nghĩa gì. It's nonsense. The world population increases. You don't say enhance or augmentation of the world population. Đó, sử dụng sai từ hay không? Vấn đề logic thứ hai. This is a second logic problem. The increase, danh từ, sự gia tăng. The increase of the world population at a faster rate compared to the what? Ameliorated means like coming together, right? Ameliorate means gộp lại cùng nhau thì phải. To make a bad or unpleasant situation better. Làm cho một tình huống tệ hại nó trở nên tốt hơn. Nếu được so sánh với những cái công nghệ nông nghiệp mà được làm tốt hơn. What? I still feel weird. The world population is increasing at a faster rate. You talk about a trend now, so you use present continuous tense. Mình đang nói một cái xu hướng đang diễn ra thì mình phải dùng hiện tại tiếp diễn không? Dân số thế giới đang gia tăng ở một cái tốc độ nhanh hơn nếu được so sánh với cái công nghệ về nông nghiệp mà được what? There are still many families that give birth so much. Văn nói nè. Spoken language. There's still many families that give birth out of plan. Ngoài kế hoạch, vỡ kế hoạch. That give birth out of plan in some developing countries, despite the fact that they cannot afford to nurture them and provide food supply. Okay, which is also one of the troubles. Cái chữ trouble có s là dùng để nói về tất cả các vấn đề một đất nước có, một người có. Nó dùng trong những cái trường hợp cực kỳ hiếm hoi như vậy mà thôi. Remember, trouble with S means all the troubles, all the problems that a country or a person has. You only use it with that meaning, okay? Mà nó cũng là một trong những cái vấn đề population starvation. So it's better to use the word problem, remember. Trouble thường là người ta viết không S á. Còn nếu mà dùng cho trường hợp tất cả vấn đề một người có, một đất nước có là trouble có S. Nhưng mà nó khó sử dụng hơn. It's difficult to use the word trouble. You're right. Ba cái lý do. Okay, you're providing 3 reasons. Okay. In order to solve this problem, there are a variety of effective solutions. Có một cái sự đa dạng những cái giải pháp hiệu quả. Catastrophic occurrences.
Những người nông dân nên có nhiều thời gian để mà lên kế hoạch cho những cái sự xuất hiện mang tính thảm họa. Plan for catastrophic occurrences. And take the required precautions to safeguard their crops by improving early warning system. Từ những cái đoạn này sao nó nghe nó dùng từ khủng hơn cái đoạn trên này vậy? Well, here it seems like the word you're using, it's like as a higher band score than this paragraph up here. Giải pháp những hệ thống cảnh báo sớm. Okay. Second. Okay, remember, first, second, and third are used for steps, isn't it? But firstly, secondly, lastly are used for ideas. You want to arrange idea in a discussion. Nhớ không? First, second gì đó là dùng cho một cái process để mà mình sắp xếp những cái bước của một cái process, một cái quá trình nào đó. Nhưng mà ở đây là mình sắp xếp ý cho một cái bài luận phải là firstly, secondly, nhớ không mọi người? You remember that? Yeah. So that's why use the right word, okay? It is essential to deploy agriculture specialists. Oh, những chuyên gia nông nghiệp, okay. To locations, dùng đúng từ luôn, deploy luôn. Yeah, it's a correct word to use here. Deploy giống như là kiểu mà giống như là điều động về. It's like deploy. Correct word. Miss Thanh Phương, are you sure you wrote this? Có chắc là em viết cái đoạn này không? Are you sure you wrote this? Because in terms of band score, this part of your body, it's much better than the other parts. Về cái vụ logic và về cái band score, band điểm, cái đoạn này của bạn viết á, cái band điểm của nó tốt hơn nhiều so với lại những cái đoạn trước, cho nên thầy mới hỏi như vậy. Em có chắc là em viết đoạn đó không? Are you sure you wrote this one yourself? Anyway. Bị ảnh hưởng thường xuyên bởi climate change, so they may identify the best ways to increase food production in this area. Another option would be for international government to enact. Dùng từ rất chính xác luôn. It's like very precise word usage. Enact new legislation. Thực hành những điều luật mới. And stronger guidelines, và những cái hướng dẫn mạnh hơn. Stronger guidelines. No, it's stronger methods, những phương pháp mạnh hơn chứ, để mà đương đầu với những cái tội phạm mà hành hung hay là bạo lực á. Guidelines là một cái bước mà hướng dẫn, ở đây phải là những phương pháp mạnh hơn, đúng không? To deal with violent crimes and war that endanger the lives of millions of people throughout the world. Wait a moment. Các bạn có nhận có điều gì kỳ kỳ không? Do you feel like something's wrong here? Cái khúc này em nó có nói đến đâu? Cái khúc này đúng ra em nói về chiến tranh, nó phải nằm một cái phần chiến tranh trên, ở cái phần trên này để mà nói về cái lý do tại sao đói. Thì chỗ này mới nêu giải pháp, nó nghe mới hợp lý. Remember, you should have talked about violent crime and war here at this paragraph. Then you can provide a solution here. That's why this part is weird. Đó, Phương hiểu không? Em không nói cái phần này bên trên, và cuối cùng bên đây em là nêu một cái giải pháp về chiến tranh đâu ra vậy?
đúng không? Alright. You should have talked about violent crimes and were in the previous paragraph. In conclusion, there are many reasons causing or for starvation, but a number of strategies might be used to combat hunger in several parts of the world. Một số chiến lược có thể sử dụng để mà quánh sự đói nghèo ở nhiều phần của thế giới. Okay. Okay, good. But Miss Phương, you have a lot of logic problems too. Phương cũng bị rất là nhiều vấn đề về logic. Mặc dù là cái cách sử dụng từ của bạn rất hay. Even though your word usage, collocation is very good, it's really good, but you have a lot of logic problems. Lots of loopholes, rất là nhiều cái loopholes, những cái gọi là lỗ hổng về logic, loopholes in logic, a lot of them. So try to rewrite these things, okay? Ráng viết lại, try to rewrite it at home, okay? Now, any question, class? Are you sure? Are you sure, class? Are you sure you don't have any question? Okay, anyway, let me stop. Okay, that's the end of my videos. Please like, share this video with your friends, subscribe to my YouTube channel, and press on the bell button next to the subscribe button so you can get notified about my new uploads, okay? You can also press follow my Facebook, but please don't add me on Facebook as friends, okay? Cảm ơn các bạn đã theo dõi nha. Các bạn hãy nhấn vào like, chia sẻ video này bạn bè các bạn. Nhấn vào nút đăng ký kênh YouTube mình và nút cái chuông kế bên cạnh để đăng ký kênh đó, để mà các bạn sẽ được thông báo về những video mới nha. Các bạn cũng có thể nhấn vào nút theo dõi Facebook mình, nhưng nhớ đừng kết bạn Facebook mình nha. Thank you and see you. Bye.